Hello anh em, chào mừng anh em đến với channel của mình. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cấu hình và cài đặt BlueStack để các bạn chơi tốc chiến. Thì mình cũng có xem một vài video trên YouTube thì nó hướng dẫn khá là hời hợt. Chính vì vậy mà ngày hôm nay thì mình sẽ cố gắng đi vào chi tiết nhất để giúp cho các bạn có thể trải nghiệm tốt nhất trên cái nền tảng giả lập này. Ok. Ok. Thì đầu tiên thì chúng ta sẽ vào phần cài đặt setting. Thì ở đây các bạn vào display thì cái phần recommend resolution thì các bạn tích cho mình theo cái phần màn hình cho phép của BlueStack cho sẵn, hướng dẫn nó cho sẵn. DPI thì 160. Về performance và DirectX thì các bạn chọn hai cái tùy chọn này. Nếu như mấy bạn có cả màn hình cả rời thì các bạn tích nó vào. Nếu mà CPU của mình là 4 core, vì vậy mình sẽ cho nó max tối đa luôn 4 core. RAM của mình thì là 8GB, vì vậy mình sẽ nâng tối đa lên 4GB để mình có thể trải nghiệm tốc chiến tốt nhất. Ok. FPS thì các bạn đẩy lên 60 cho mình. Ok, còn các tùy chọn khác thì các bạn chỉ cần để nó mặc định thôi. Thì riêng phần update thì các bạn lên update nó, bởi vì là có thể máy bạn chậm là do bạn chơi cập nhật phần mềm mới nhất. Ok, tiếp theo là về đầu hạn thì các bạn để mình ở chế độ performance, tức là hiệu năng đấy ạ. Thì máy các bạn nó sẽ tốt nhất. Ok, thì chúng ta sẽ bắt đầu vào phần đấu luyện để mình thực hiện cài đặt cho các bạn, cài đặt phím cho các bạn. Ok, thì ở đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn hướng dẫn cài đặt phím cho các bạn 3 vị tướng tiêu biểu nhất, gọi là Malphite, Zana và April nha các bạn. Ok, này April nha. Thì đầu tiên thì mình sẽ chọn Zana trước. Mình sẽ pick Zana. Zana có một vài đặc điểm nó khá là hay để các bạn có thể cài đặt phím làm sao cho nó ở mức độ nâng cao ấy ạ. Ok, chúng ta đã vào game. Mình sẽ tắt đi một số cái tính năng của tướng địch đi để chúng ta có thể thoải mái cài đặt. Ok. Ok, thì ở đây có một số phần cài đặt của mình thì các bạn nhớ bật STS 60 lên. Một số cái phần này thì các bạn có thể tham khảo ở máy của mình. Đây thì có một vài cái như tự động định hướng trên màn bản đồ nhỏ hay là gợi ý thăng cấp thì các bạn có thể sử dụng. Ở đây thì có cái hỗ trợ cắm mắt, thì cái này thì mình sẽ nói về cái phím nâng cao. Ở đây là mình dùng chuột nha các bạn, tức là dùng chuột để mình di chuyển đấy. Thì các bạn nên xét cái bố cục giống như mình, thì có thể là bố cục của mình thì nó khác trên điện thoại, đó là việc các bạn để những cái phím dùng để di chuyển nó đổi chỗ với cả cái phím đánh, và phím biến về thì nó để sát cái phím đánh. Thì ở đây là nó nhằm mục đích là để cho các bạn tối đa cái diện tích để các bạn di chuyển chuột cho nó dễ dàng. Thì đây các bạn có thể tham khảo cái phần cài đặt. Đó, phần cài đặt và các bạn chọn vào tùy chỉnh bố cục nút bấm, thì ở đây nó cũng có set cho các bạn rồi. Ok, thì tiếp theo thì đến phần mình sẽ cài đặt phím cho các bạn. Đây, thì ở đây thì mình sẽ chọn ra một cái mới, cái new shimmy mới. Ok, đây, trắng hết rồi nhá. Ok, thì mình sẽ chọn mobile skill pad. Đó, mình gắn phím đầu tiên là phím Q. Đó, mobile skill pad này, với kép E và R. Ok, R.
Tiếp theo thì phím các bạn chơi Liên Minh thì chắc là cũng biết là phím 4 là phím cắm mắt rồi, thì chúng ta sẽ để phím 4 phím cắm mắt. Ok, thì hai phím D, phím F là hai phép bổ trợ. Đó, thì chúng ta để phím Space, chúng ta để phím chỗ Taskbar nhé, đừng có dùng Mobile Skill Pad nhé. Dùng Taskbar thì các bạn hoặc các bạn hãy ấn thẳng màn hình thì nó cũng ra là cái Taskbar. Thì các bạn chọn cái nút đánh là nút Space nha, nút đánh là nút Space, còn phím biến về là phím B nha. Đó, phím bạn đánh lính, ưu tiên lính thì chọn là phím A, trụ thì là phím S. Ok, thì ở trên YouTube thì mình cũng thấy các bạn làm, các bạn ấy hay dùng cái D-pad này, tức là các bạn ấy chơi phím di chuyển bằng bàn phím. Thì cái này thì mình khuyên các bạn là không nên dùng cái này, nó khá là khó. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn dùng chuột. Thì các bạn ấn chuột phải vào, chuột phải này, đó, ấn chuột phải vào, nó hiện ra cái bảng này, thấy không? Đây là bảng, các bạn kéo xuống, nha. Mình nhầm cái này rồi. Các bạn kéo xuống nha. Đó, các bạn kéo xuống là nó có cái MOBA đó, thì các bạn click vào, sau đó bạn ấn giữ chuột trái. Đấy, có cái con người đó. Rồi các bạn ấn sát vào người con Zanna nha, sát vào người con Zanna rồi các bạn save vào. Đó, rồi bây giờ các bạn đã có thể di chuyển bằng chuột được rồi. Đó, các bạn di chuyển bằng chuột đấy. Bây giờ các bạn đã có thể di chuyển bằng chuột rồi. Đó. Ok, thì vừa rồi là những cái thiết lập cơ bản nhất của BlueStack để các bạn có thể chơi được game. Thì ở đây thì mình sẽ chỉ cho các bạn những một số cái thiết lập nâng cao để các bạn có thể tối ưu hơn về cái mặt chơi game. Thì ở đây nó có 3 cái chế độ ở cái phần Mobile Skill Pad này, Quick Cast, Auto Cast và Manual Cast. Ok, thì chúng ta sẽ sử dụng thuộc tính năng 1. Thì đầu tiên là Auto Cast trước nhé. Thì ở đây Auto Cast chủ yếu là chúng ta với vị tướng Zanna này ấy, thì chủ yếu là chúng ta sử dụng phím E. Mình sẽ lấy hai ứng dụng của đồng minh. Ok, thì cái phím E này là chủ yếu là, còn ba phím kia thì hầu như là chúng ta không cần có thay đổi quá nhiều. Ok, thế thì đầu tiên là Quick Cast. Đầu tiên là Quick Cast nha, chọn Quick Cast nha. Để mình thử xem là nó có cái tác dụng như nào. Đây, đó, cái này là mình phải ấn giữ này. Đó, cái R này, đó, E này, ấn giữ E này. Đó, xong các bạn kéo là nó sẽ tự chọn đến cái mục tiêu đồng minh mà. Đó, sẽ chọn mục tiêu đồng minh. Thật ra thì cái mục tiêu đồng minh này thì nó cũng được thôi, nhưng mà nó phù hợp với việc đi đường. Tuy nhiên là lúc vào combat thì nó thường hay dễ bị e vào người lắm, e vào chính mình ấy, chứ nó không e vào đồng đội, hoặc là e vào đồng đội nhiều máu mà không không vào đồng đội ít máu thì có thể dẫn đến thua combat. Thì cái này mình không có khuyến nghị các bạn sử dụng. Chúng ta sẽ xem AutoCAD nào. Thật ra thì cái phần AutoCAD ấy thì nó không thật sự có tác dụng với con Zanna. Nên là như các bạn thấy là nó e một cái là nó không chọn được mục tiêu, mà nó chỉ e vào chính người nó thôi. Thì đối với AutoCAD thì các bạn đặc biệt không sử dụng đối với Zanna. Kỹ năng E. Nếu có thì các bạn có thể sử dụng AutoCAD ở phím V kép. Ok. Tiếp theo thì là Manual Cast. Thì cái này là cái phần này là mình khuyến khích các bạn sử dụng. Bởi vì Manual Cast thì các bạn hoàn toàn có thể bật E1 lên. Đó, bật E1 lên sau cho các bạn di chuyển thoải mái. Đó, xong rồi các bạn có thể một là ấn E2 để đồng minh nhận được giáp, hoặc là các bạn có thể ấn chuột trái, tức là bạn bật E1 lên xong bạn có thể ấn chuột trái hoặc là ấn E lần 2 thì nó cũng sẽ búp giáp được cho đồng minh. Thì cái này nó đều phù hợp cho việc đi đường và cái vai trò của con Zanna trong cái combat, tức là đứng phía sau để búp thôi. Nó là phù hợp với tướng búp, giống như Soraka cũng vậy.
thì các bạn cũng thiết lập giống như con Soraka ấy. Đấy thì nói chung là con Soraka và con này thì nó cũng búp cũng giống kiểu nhau. Ok. Tiếp theo thì ok. Không. Tiếp theo thì mình sẽ nói về cái phần cắm mắt. Cái mắt này thì mình cũng khuyên cáo các bạn dùng manual cast nha. Bởi vì là nó là vị tướng support, thế nên là cái việc mà các bạn đi run nhiều ấy, đi run rồi check bụi các thứ ấy thì nó rất là cần thiết. Chính vì thế mà việc các bạn bật cái E1 lên, sau đó các bạn đi vừa cắm thì nó sẽ được rất là nhiều lợi thế. Thì các bạn mình khuyến khích là các bạn nên để mắt ở phím Manual Cast. Ok, thì sau đây chúng ta sẽ chuyển sang với vị tướng Malphite. Nó cũng khá là lag vì do máy mình cũng không phải máy mạnh. Ok, chọn. Ok, như vậy chúng ta sẽ vào trận với tướng Malphite này. Thì mình cũng tắt một số cái tính năng của máy đi để chúng ta sẽ thoải mái mà demo. Ok, thì mình sẽ chạy ra ngoài bờ sông để thể thực hiện một số cái phần cài đặt nâng cao dành cho Malphite. Ở đây thì mình không phải là mình không sử dụng cái tức là mình đang chỉ ra một số cái phần tính năng, các bạn có thể tìm hiểu thêm vào các vị tướng khác. Nhưng ở đây thì mình làm thấy một số vị tướng là nó tiêu biểu thôi. Đây mình sẽ lấy 2 con hình lộn địch. Ok, 2 hình lộn địch. Ok, thì R này là cũng có 3 chế độ như vậy. Thì đầu tiên thì mình sẽ dùng cái chế độ Quick Cat thôi. Đúng rồi. Mình giờ với Quy nhé. Dùng giờ Quy thì mình khuyến cáo các bạn dùng AutoCAD nha. Còn R thì các bạn cũng AutoCAD, nhưng mà mình sẽ nói về phần Quick Cat và Manual Cat trước, để nếu các bạn cảm thấy nó thuận hơn thì các bạn dùng cái kiểu đó. Ok, thì phần nữa bắt đầu Quick Cat. Thì ở đây các bạn có thể thấy rằng là mình phải ấn phím R này, mình ấn giữ phím R, sau đó mình phải mình ấn giữ phím R, sau đó mình phải kéo bằng chuột trái, kéo bằng chuột trái đó. Thì thật ra thì cái này nó cũng phù hợp với đi đường thôi, nhưng mà nó lại không phù hợp với việc các bạn lúc vào combat, vì sẽ rất dễ bị bắt bài. Rất dễ bị bắt bài. Bởi vì thế nên là mình không có khuyến khích các bạn sử dụng cái này là vì như vậy. Đối với Manual Cast thì cái tính năng này thì nó cải thiện hơn so với Quick Cast. Đó là bạn ấn R1 thì bạn có thể vừa đi vừa bấm R được. Thì như thế thì cũng vẫn có thể lừa đối phương, tuy nhiên là mình thấy là cái khả năng nó bị dính lỗi cũng khá là nhiều. Thế nên là mình cũng không thích dùng cái kiểu này lắm. Mặc dù cái kiểu này cũng khá là hay, đặc biệt là khi bạn muốn chạy trốn, ví dụ là bị tem địch đuổi chẳng hạn, nó cũng hay. Phi vào combat thì nó lợi hơn Quick Cat. Ok, thế thì còn cái phần cuối cùng đó là cái phần về AutoCAD. Thì về cái AutoCAD này ấy, thì mình hay sử dụng cái AutoCAD này kết hợp với việc mình ấn chuột trái, tức là mình giữ chuột trái vào phím R ấy. Nếu như mình muốn ví dụ như mình bị tướng địch đuổi đó, các bạn thấy này, R này đó, R các bạn phải có mục tiêu nó mới chịu. Khi mà các bạn để chế độ AutoCAD nha, khi bạn để chế độ AutoCAD là R các bạn phải có mục tiêu thì nó mới chịu, nó mới chịu hút, thấy không?
khi mà mình đấy, mình hay sử dụng kết hợp để mình chạy, tức là phím này là mình chỉ giờ mình chạy thôi, còn chủ yếu là mình vẫn dùng cái R mục tiêu kia để mình combat, tức là AutoCAD để mình combat ấy. Ok, thì chúng ta cũng thử tính năng này, nó bạn R phát là nó được luôn. Đó thì cái này mình hay sử dụng, thì mình cũng khuyên là các bạn nào chơi mang file thì có thể sử dụng cái này, thì mình thấy nó hay hơn, thì mình thấy là nó là hay nhất. Còn anh em sử dụng manual thì cũng hay, chứ cũng không phải là không hay. Thì đây thì trên đây là những cái hướng dẫn của mình về cái con mang file. Thì ở đây thì nó còn một cái tính năng nữa, là cái tính năng mà phù hợp với cái R của con April, Sim X, hoặc là con As. Thì sau đây thì mình sẽ thoát game để chuyển qua vị tướng April. Chúng ta tiếp tục vào đấu luyện. Ok, vậy là chúng ta đã vào được game. Thì mình chỉnh một chút về hồi chiếu và tăng cấp độ. Chúng ta sẽ thử 3 chế độ đối với R của April. Với Quick thì như các bạn thấy thì chúng ta có thể ấn giữ R rồi điều chỉnh theo dõi trên bản đồ nhỏ. Nếu đường đi có dấu X đỏ thì đường bay đó sẽ đang nhắm trúng hướng địch. Tiếp theo là AutoCAD, thì cái tính năng này thì mình không khuyến khích dùng đối với R của F. Với cái thứ ba là cái manual CAD, thì các bạn ấn R1 rồi chạy thoải mái, rồi chỉnh đường đi tùy ý. Video của mình đến đây là hết. Thì nếu bạn nào có bất cứ thắc mắc nào có thể comment phía dưới, chúng ta sẽ cùng bàn luận để video hoàn chỉnh hơn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình.